người đi xa thấy nhớ, nhớ cao nguyên chờ đợi, mây lang thang đại ngàn, con suối về đi hoa. Rồi đi xa thấy nhớ, đêm cao nguyên rạng ngời, đêm âm thanh của rừng, đêm rượu cần men say. Tôi như say tiếng cồng chiêng, tôi như say hương cao nguyên đại ngàn, tôi như say đất đỏ Ba Giang, tôi như say đất trời thênh thang. Rồi đêm trăng thức giấc. Anh à, nó đói bụng. Nó vừa đâu nó đói bụng em mì quá. Con mau á. Em mấy tô á? Ba tô nhanh. Mình hết 40 ạ. Nóng hổi luôn á, nóng bốc khói luôn nè. Này cuối nướng nha, rất là ngon. Cái đây là đầu quả thơm rừng, me rừng, me rừng, quả me. Ủa, na hả chú? Lạ. Thì ra là mấy cái nhà này là đấy kho lúa mọi người, ở khu 37 họ á. Em vô tình đùa vui trong thoáng giây, rồi lãng quên khi tim anh đỏ đầy. Có bao giờ trành lòng em chợt nhớ mỗi hôm nào ta đã nói yêu em. Bận tất cả cho em và mãi mãi một tình yêu đam mê và bóng cháy. Niềm tình anh trao như cơn mưa rơi trên vườn yêu đang mùa hoang vắng. Người xa mãi nơi phương trời có nhớ rằng anh vẫn ôm duyên mình dấu lỡ. Trọn đời anh luôn yêu riêng em, chỉ em mà thôi. Hỡi người yêu dấu, xin quay về đây, hãy về với.